there have some very much information about cases, about this theory. He developed like a functional appliance. He called this appliance BioBlock, and through this BioBlock he tried to correct the function, and he tried to correct the posture of all the body. He says that some malocclusion has to do with all the kinetic change of the muscles. Yeah. So sometimes you have a lateral deviated mandible, when you have a spinal rotation, and you have a one scoliosis. That's right. Yeah. So everything has to do with malocclusion. It's not only the teeth. Yeah. Thì ông này á, là ông đưa ra cái trường phái này, là ông là người Anh, ông John Mill này, ông người Anh. Ông đưa ra trường phái này, ông nói là cơ, và ông nói cái khớp cắn mình rất quan trọng. Và cái sự lệch lạc khớp cắn mình chỉ thay đổi cái hình thái của khuôn mặt thôi. Nó ảnh hưởng đến toàn bộ cơ thể và nó ảnh hưởng đến cả cái tư thế. Vì ổng á, là ổng rất quan trọng cái posture, cái tư thế. Và cái tư thế của cái đầu á, nó ảnh hưởng tới cả người. Và có những tình trạng mà vẹo cuộc sống rồi đó là do gì? Do bắt đầu từ khớp cắn, cho nên nếu mình có một sự quân bình khớp cắn thì mình sẽ có thể chỉnh được mấy cái kia và không có gây ra những cái kia. Cho nên lý thuyết của ông là orthotropic. Cái chữ đó mình không chắc không dịch được vì Tây nó Tây môn phái, Tây phái còn ví dụ như. Yeah. So this is a very nice literature to read, and I always think about genetics because genetics is a limitation for us, but it doesn't mean that you should leave the child to grow without any treatment. No. Yeah. When you have a genetic issue, a genetic concern, you have to treat even early. Yeah. You have to treat the patient maybe at 3, 4, 5 years old, because through changing the environment, you can change everything. Yeah. And the occlusal plane is part of the environment. Dạ, thì thầy ông nghĩ rằng á, là chúng ta công nhận là chúng ta có cái di truyền, có những cái số cái di truyền nó quy định các cái tính trạng, nhưng mà điều đó không có nghĩa là chúng ta nói rằng là di truyền là chúng ta không làm được gì, cứ để cho nó phát triển ra. Nếu như mà chúng ta nhận thấy có vấn đề di truyền thì cái vai trò chúng ta càng phải điều trị sớm. Chúng ta có thể điều trị từ 3, 4, 5 tuổi, chúng ta can thiệp vào đó rất sớm, và là chúng ta dùng yếu tố môi trường để là môi trường có thể nó chiến thắng, nó mạnh hơn cái di truyền từ nếu can thiệp từ sớm. Và cái mặt phẳng nhai, thay đổi mặt phẳng nhai là một phần được xếp vô cái yếu tố môi trường để lấy cái yếu tố đó làm thay đổi cái di truyền. And what about the adult patient? Còn về bệnh nhân người lớn thì sao? What do you think about the adult patient? Can we change in some degree the skeletal part of an adult patient? Dạ, bây giờ đây là cái quan điểm mới các anh chị này, là các anh chị nghĩ người lớn sao? Mình có thể thay đổi được cái tương quan về xương ở người lớn không? This is a very interesting topic. Đây là một cái chủ đề rất là thú vị. I always show these images to explain this because these are adult patients that have ACV in, I don't know if you understand the word. Yeah. ACV. ACV. So they have a lack of function in one side. Yeah. Because of this ACV. And what happened with the skeleton? The skeleton changed, and also they develop very severe malocclusion. Yeah. Thì bệnh nhân bị cái tai biến mạch máu não, có thể là một nửa não của họ không có quất, nó không còn hoạt động nữa, và lúc đó thì sao? Cả khuôn mặt của họ liệt thành người anh thay đổi lên người. Như vậy đó là một cái vấn đề về môi trường, nó có thể làm thay đổi hình thái của họ. If you study the history of Stephen Hawking, for example, you remember this case of Stephen Hawking. This was at the moment of his first marriage. And if you see, he's using I don't know how to say it, stick, because he has this sclerosis problem. And he was very symmetrical, very nice here. And he developed this kind of very severe deformity as an adult. Yeah. So the muscular problem makes you change. This is what I call transformation. Yeah. So the kid is growing and you can regulate or modify the growth.
but the adult it's over continuous transformation, and you can influence this transformation. Thì đây là ông Stephen Hawking á, ông vật lý gia lý thuyết rất là đại tài thế giới này. Ông kiểu mới cứ bắt đầu phát cái chứng gọi là nó bị sơ hóa các cái mạch, sơ hóa ở trong cái mạch não gì đó. Lúc đó ông đi không vững cho nên phải chống cây ba con này ông cứ vợ. Nhưng mà sau một thời gian á, thì cái khuôn mặt ông như thế này, cái sự thay đổi khuôn mặt ông rất là nhiều. Cái đó bây giờ người ta nói rằng là cái yếu tố á, mình có thể thay đổi cái kiểu hình xương, kiểu hình mặt, ngay cả người trưởng thành, và người ta dùng cái chữ là transformation để chỉ cái sự thay đổi đó là sự chuyển dạng, transform. These topics, all of these topics are, you know, what Professor Melu calls trophic premise, because he say that our ancestors 30,000 years ago had little malocclusion, and there's no evidence that our genes are too much different from them. So why we have that kind of severe malocclusion if the genes are almost the same? Dạ, thì cái này nó đi từ cái giả thuyết cái tiền đề trophic của ông Mill. Tiền đề này nói rằng là tổ tiên của chúng ta 30.000 năm trước đây là rất ít bị sai khớp cắn. Mà một cái nữa là không có bằng chứng ta thấy rằng là cái hệ gen, cái hệ mà gene là di truyền yếu tố di truyền của tổ tiên chúng ta khác chúng ta bây giờ. 30 năm nay cái gen của con người không có khác. Nhưng bây giờ chúng ta có sai khớp cắn nhiều hơn thì là do gì? Do con người. So we can practically conclude that the problem is not the genes or the genetics, and what has changed dramatically is our environment. Dạ. Cho nên chúng ta thấy rằng chúng ta không thay đổi di truyền gì nhiều, thì tại sao chúng ta có cái thay đổi cái kiểu hình, cái sai khớp cắn? Cái đó phải là do môi trường. Other thing very interesting is that malocclusion is endemic, more and more endemic in industrialized countries. For example, in Europe, we have more classes 2 than class 1. Dạ. Thì chúng ta thấy sai khớp cắn là một cái hiện tượng nó rất phổ biến, nó giống như là một cái dịch, nó giống như lan tràn dịch endemic. Và ở các quốc gia phát triển, chẳng hạn như Âu Châu chúng ta có hạng 2 rất là nhiều. So why we are in the under-industrialized country but we are very severe malocclusion? That's right. Tại sao chúng ta là nước kém công nghiệp hóa mà tại sao thầy kêu khó vậy? Because our culture or industrialization changed the form we live. So it's changed the diet. We eat different. We don't have this Australian ancestral diet. We have more soft diet. We eat a lot more of carbs. Carbs. We do the lactancy only 2, 3, or 4 months. They do lactancy the kids for 3 or 4 years. So the use of the muscles were completely different than we use now the muscles. Thì mình thầy nói có thể là do yếu tố về văn hóa, chẳng hạn như chế độ ăn, chúng ta không có cái chế độ ăn mà nhiều cứng, nhiều chất xơ như những người thổ dân ở Úc, hay là do cái văn hóa của chúng ta, các anh chị không, chúng ta không được bú mẹ nhiều năm. Người ta có những người là lúc trước là bú mẹ ở nhiều năm trước khi mà bỏ sữa, bây giờ chúng ta có mấy tháng xong là bắt đầu bỏ sữa, cho nên nó ảnh hưởng đến cái môi trường xung quanh của hệ điều, cho nên so this is a kind of cultural problem, because now we have to work more than 50 hours each week, so we don't have time to lactate the kid. We don't have time to cook well the food, so we are changing everything, and that has some kind of consequence in our malnutrition. Bây giờ chúng ta làm việc nhiều hơn, chúng ta không có thời giờ cho con bú, chúng ta không có thời giờ để chế biến thức ăn. Hồi nãy thầy nói chúng ta chế độ ăn chúng ta bây giờ là carbon á, tức là bột đường là nhiều hơn. Chính những cái đó nó làm thay đổi, làm cho chúng ta sai thức cắn nhiều hơn là tổ tiên chúng ta. So changes in our oral function and posture are followed by major alterations in the growth of the facial skeleton. Và đôi khi những sự thay đổi trong chức năng miệng và trong cái tư thế của miệng á, nó đi theo sau đó là thay đổi rất là lớn trong sự tăng trưởng của cái khối xương, cái hệ xương mặt. So why do we need
these therapies? Why we have to try to explain malocclusions? Dạ, tại sao á, chúng ta cần phải có những cái lý thuyết về sự sai khớp cắn này? Tại sao chúng ta cần thiết phải có những cái sự giải thích về tình trạng sai khớp cắn mà chúng ta đang có? This is because Bởi vì the clinical implication, and because if we don't explain well the malocclusion, we are always treating symptoms. dạ, bởi vì á, chúng ta cần phải có cái sự ứng dụng của chúng trong lâm sàng. Bởi vì nếu chúng ta không hiểu được nguyên nhân thì tất cả những điều trị của chúng ta chỉ là điều trị triệu chứng mà thôi, không có điều trị được nguyên nhân. From this point of view, when you see a class 2, you may think, why this class 2? When you see open bite, why this open bite? If you